Xin mến chào tất cả quý khán thính giả và các bạn đã quay trở lại với tin tức thời sự trong bản tin ngày hôm nay. Chúng tôi đã cung cấp được một số thông tin mới nhất để gửi đến quý khán thính giả và các bạn. Chúng ta cùng điểm sơ qua những thông tin mà chúng tôi sẽ gửi đến quý khán thính giả và các bạn trong bản tin này. Đầu tiên đó là việc Tổng thống Donald Trump dự đoán kết quả thắng lợi trong vài tuần tới. Đừng bao giờ đặt cược tôi thua. Quân đội Hoa Kỳ vừa tịch thu máy tính chủ của hãng Dominion tại Đức. Hệ thống bỏ phiếu Dominion có mối quan hệ với Clinton, Obama, George Soros và Venezuela. Những kháng cáo của Tổng thống Donald Trump bắt đầu khởi tác dụng, dự kiến ông sẽ nhận được 311 phiếu đại cử tri. Hơn 60 cuộc diễu hành rất lớn sắp diễn ra, Tổng thống Donald Trump nói thật ấm lòng. Tổng thống Donald Trump tiếp tục sử dụng quyền Tổng thống tấn công Đảng Cộng sản Trung Quốc. Và sau đây là những thông tin chi tiết. Kính thưa quý vị, để mở đầu cho chương trình thời sự ngày hôm nay, thì ban biên tập xin gửi đến quý khán thính giả một thông tin rất là vui. Và đương nhiên bản tin này từ chính Tổng thống Donald Trump chia sẻ với tất cả chúng ta. Mới đây thì Tổng thống Donald Trump cũng dự đoán kết quả thắng lợi trong vòng một vài tuần tới mà thôi. Đừng bao giờ đặt cược tôi thua. Thứ Sáu ngày 13 tây tháng 11, Tổng thống Donald Trump cũng cho biết trong một cuộc phỏng vấn với Washington Examiner: tôi tin tưởng rằng sau khi giải quyết những thách thức pháp lý, điều tra thống kê và thẩm kê lại, tôi sẽ nhận lại được 270 phiếu đại cử tri và tái đắc cử thành công. Tổng thống Donald Trump cho hay, những ngày gần đây, Ngài nghe được rất nhiều lời đề nghị nhượng bộ nhưng Ngài cũng đã từ chối và muốn tiếp tục chiến đấu. Tổng thống Donald Trump muốn nói với những người thuyết phục Ngài ấy từ bỏ rằng đừng bao giờ đặt cược tôi thua. Theo Epoch Times cho biết, Tổng thống Donald Trump dự đoán rằng cuộc chiến bỏ phiếu đại cử tri có thể được xoay chuyển sau một vài tuần. Tôi không biết, có thể là 2 hoặc là 3 tuần. Arizona có khoảng cách 8.000 phiếu bầu. Nếu như chúng tôi có thể được phép xem xét hàng triệu phiếu bầu, chúng tôi cũng sẽ dễ dàng tìm thấy 8.000 phiếu bầu trong đó. Nếu có thể xem xét, tình hình của chúng tôi sẽ trở nên tốt hơn. Khi nói về cuộc bầu cử ở Georgia, Tổng thống Donald Trump nói, chúng tôi sẽ giành chiến thắng bởi vì chúng tôi hiện đang thiếu 10.000 phiếu hoặc là 11.000 phiếu bầu và chúng tôi đang kiểm phiếu theo cách thủ công. Georgia cũng đã bắt đầu kiểm phiếu lại bằng cách thủ công vào hôm thứ Sáu ngày 13 tây tháng 11. Khi đếm thủ công là tốt nhất. Tôi nghĩ chúng tôi cũng sẽ thắng ở Georgia, Tổng thống Donald Trump nói thêm. Tổng thống Donald Trump cũng nói rằng tại các tiểu bang chiến trường như là Michigan và Pennsylvania, chiến lược pháp lý của các nhóm vận động tranh cử của Ngài là tập trung vào các quan chức bầu cử đã xua đuổi những quan sát viên Đảng Cộng Hòa trong thời điểm kiểm phiếu. Họ không cho phép những quan sát viên và giám sát viên phiếu bầu của chúng tôi xem hoặc là kiểm tra. Đây là một chuyện lớn khi những người giám sát của Đảng Cộng Hòa không công bằng, họ có thể đăng qua những phiếu bầu. Chúng tôi cũng đã kiện lên tòa án và thẩm phán cũng đã ra lệnh cho quan sát viên quay lại và giám sát phiếu bầu. Tuy nhiên thì chỉ 2 ngày sau, hàng triệu lá phiếu bầu cũng đã được thông qua. Hàng triệu lá phiếu bầu cũng đã được thông qua trong khi mà chúng tôi chỉ còn thiếu 50.000 lá phiếu bầu nữa mà thôi. Ngoại trưởng Pennsylvania và Michigan cũng đã bác bỏ cáo buộc của chiến dịch Tổng thống Donald Trump và Đảng Cộng Hòa nói rằng những người giám sát không được phép vào địa điểm kiểm phiếu. Tuy nhiên thì tại Michigan, 2 nghệ sĩ của Đảng Cộng Hòa đã viết thư cho Tổng chủ lý Michigan Justin Benson vào đầu tuần này, nói rằng tiểu bang có một loạt các bất thường về bầu cử và có thể liên quan đến gian lận. Kính thưa quý vị, đồng thời thì tòa án quận Pennsylvania vào hôm thứ Năm ngày 12 tây tháng 11 cũng đã ra phán quyết rằng Tổng chuyển lý Kathy Buford đã sửa đổi không thích đáng các điều khoản quan trọng trong 2 ngày trước khi bầu cử. Tòa án cũng đã phán quyết rằng Pennsylvania không được kiểm đếm những lá phiếu đến muộn hơn thời hạn. Một số nghị sĩ và chuyên gia pháp lý nổi tiếng của Đảng Cộng Hòa cũng đã nói rằng thách thức pháp lý mà Tổng thống Donald Trump khởi xướng hoàn toàn nằm trong phạm vi quyền lợi của Ngài và người Mỹ không nên cảm thấy sợ hãi vì điều này. Chúng ta cùng đến với những thông tin tiếp theo của chương trình. Kính thưa quý vị, có lẽ thời gian gần đây quý vị cũng đã đều biết rằng nghe đến một trong những cách gian lận ma mảnh nhất mà Đảng Dân Chủ đã dùng để mà gian lận trong các lá phiếu bầu cử, đó là những cái máy kiểm phiếu của hãng Dominion. Và cái máy này bằng lý do nào đã thay đổi được những cái lá phiếu và ai là người đứng đằng sau lưng những máy kiểm phiếu này đây của hãng Dominion? Chúng ta cùng đón xem thôi nào. Mới đây thì quân đội Hoa Kỳ cũng vừa tịch thu máy tính chủ của hãng Dominion ngay tại Đức.
Liên quan đến dấu hiệu gian lận phiếu bầu của phần mềm kiểm phiếu Dominion, thông tin cũng đã được kiểm chứng về độ xác thực liên quan đến việc quân đội của Mỹ đồn trú ở Đức Quốc vừa tịch thu máy tính chủ Dominion có liên kết với các máy tính đặt ngay tại Mỹ để phục vụ cho việc kiểm đếm phiếu bầu trong cuộc bầu cử này. Như vậy thì dấu hiệu gian lận bầu cử của Đảng Dân Chủ cũng đã lần lượt bị phanh phui và phơi bày ra ánh sáng. Theo các cáo buộc thì chính máy chủ Dominion đặt ngay tại Đức là đầu mối thu thập và chỉnh sửa thông tin kiểm đếm phiếu ra ánh sáng. Theo các cáo buộc, chính máy chủ Dominion đặt ngay tại Đức này là đầu mối thu thập và chỉnh sửa thông tin kiểm đếm phiếu bầu theo thời gian thực từ các máy đặt ngay tại Mỹ để chỉnh sửa số liệu theo hướng có lợi cho ông Joe Biden trong khoảng thời gian ngắn, trục trặc kỹ thuật, không rõ lý do của các máy đặt ngay tại Mỹ này. Cũng có một số người thắc mắc về nguồn tin. Họ đặt câu hỏi rằng làm sao mà quân đội của Mỹ đóng ở Đức lại có quyền thâm nhập và bắt giữ máy chủ Dominion đặt ngay tại Đức, trong khi nước Đức là một quốc gia có chủ quyền. Thắc mắc này cũng được dễ dàng giải đáp nếu như những người này biết rằng giữa Hoa Kỳ và các quốc gia thành viên NATO có ký kết một hiệp ước phòng thủ chung, trong đó thì có điều khoản cho phép quân đội Mỹ thực hiện một số hành động như bắt giữ kẻ tình nghi khủng bố, thu giữ các thiết bị của những kẻ có những hành vi gây đe dọa đến an ninh quốc gia Hoa Kỳ. Việc can thiệp và sửa đổi kết quả bầu cử tổng thống Mỹ của hệ thống Dominion là một hành vi đe dọa an ninh quốc gia Hoa Kỳ. Vì vậy, quân đội Hoa Kỳ đồn trú ở Đức Quốc có thẩm quyền bắt giữ và tịch thu các máy chủ này để phục vụ công tác điều tra. Như vậy, đường dây gian lận phiếu bầu của Đảng Dân Chủ đang lần lượt bị phanh phui, hơn nữa cho thấy có dấu hiệu Đảng Dân Chủ đã cấu kết với các thế lực nước ngoài để gian lận bầu cử nhằm lật đổ tổng thống hợp hiến pháp Hoa Kỳ. Dấu hiệu của tội phản quốc đã rõ ràng và chúng ta hãy chờ xem lần lượt những con cá lớn sẽ được đưa lên thớt trong thời gian tới đây. Kính thưa quý vị, song song bên cạnh một bản tin khác cũng liên quan đến hãng Dominion, đó chính là việc hệ thống bỏ phiếu Dominion có mối liên hệ với Clinton, Obama, George Soros và Venezuela. Ngoài những lời kết tội từ luật sư của Tổng thống Donald Trump đó là ông Rudy Giuliani, chuyên gia công nghệ thông tin tạo ra email cũng đã có bằng chứng nghiên cứu độc lập về khả năng chuyển phiếu bầu, theo Patty McMurray cho biết. Sau khi Tổng thống Donald Trump đăng dòng tweet về một kế hoạch gian lận cử tri khổng lồ có khả năng liên quan đến hệ thống bỏ phiếu Dominion, đội ngũ kiểm duyệt cánh tả của Twitter cũng đã bỏ qua tất cả các bằng chứng đó. Ngay lập tức thì đưa ra lời cảnh báo rằng họ phản bác tuyên bố của Tổng thống Donald Trump về gian lận cử tri được báo cáo theo trích dẫn từ phóng viên Tòa Bạch Ốc của OANN là Chanel Rion. Mối liên hệ của Dominion với nhà nước độc tài. Sau đó, người dẫn chương trình của Fox News là Lou Dobbs cũng đã có một cuộc phỏng vấn đáng kinh ngạc với cựu thị trưởng New York và công tố viên liên bang là ông Rudy Giuliani, người hiện là cố vấn pháp lý cho Tổng thống Donald Trump. Trong cuộc phỏng vấn của mình thì ông Giuliani cũng đã giải thích rằng trên thực tế, máy bỏ phiếu có thể bị tấn công. Ông giải thích rằng Smartmatic, sở hữu hệ thống bỏ phiếu Dominion và công ty Smartmatic được thành lập bởi 3 người Venezuela, những người rất thân cận với nhà độc tài Hugo Chavez. Ông cũng nói thêm rằng họ hiện đang theo sát Maduro, nhà độc tài hiện tại của Venezuela. Ông Giuliani tuyên bố mục đích của công ty này là ấn định các cuộc bầu cử. Ông cũng tiết lộ rằng các máy bỏ phiếu sẽ gửi tổng số phiếu bầu của Hoa Kỳ đến Barcelona, Tây Ban Nha, nơi chúng được tính toán. Mối liên hệ giữa Dominion với tổ chức xã hội mở của George Soros. Ông Giuliani cũng tuyên bố rằng người đang điều hành hệ thống bỏ phiếu Dominion cũng là người phụ trách thứ 2 hoặc là thứ 3 trong tổ chức xã hội mở của George Soros. Đồng thời, ông Giuliani cũng cho biết người vận động hành lang cho Dominion là cựu chánh văn phòng của thống đốc đảng Cộng hòa của tiểu bang Georgia, Brian Kemp, nơi các máy bỏ phiếu được lắp đặt vội vàng trước sự phản đối của các chuyên gia thẩm định. Theo tờ Heavy, đặc biệt là kể từ cuộc bầu cử năm 2016, Dominion và các công ty bỏ phiếu lớn khác cũng đã phải đối mặt với sự giám sát ngày càng gia tăng của Quốc hội. Không có gì lạ khi mà các công ty lớn dưới kính hiển vi của Quốc hội phải thuê những người hoặc là công ty có quan hệ với những người chơi quyền lực khác. Dominion có quan hệ với quỹ Clinton. Công ty đã sử dụng các nhà vận động hành lang có quan hệ với các nhân vật lớn. Nó cũng đã làm việc với các công ty liên kết với George Soros và Robert Mueller và nhận một số thành phần từ Trung Cộng. Một cựu đại sứ do cựu Tổng thống Barack Obama đặt tên ngồi trong hội đồng quản trị của một công ty đã mua lại nó vào năm 2018. Bằng chứng độc lập, tiến sĩ Shiva Ayyadurai, tiến sĩ xuất sắc của MIT, người đã phát minh ra email khi anh ấy còn học trung học, dường như ủng hộ tuyên bố rằng các thuật toán máy tính có khả năng thay đổi kết quả của cuộc bầu cử và đã tweet phân tích của mình cho cả Tổng thống Donald Trump và ứng cử viên Tổng thống Joe Biden. Phân tích của chúng tôi ở Michigan cho thấy một thuật toán máy tính có thể đã được sử dụng để chuyển 69.000 phiếu bầu.
chúng tôi sẵn sàng đưa kết quả của mình vào quá trình đánh giá quan trọng và minh bạch với đại diện của các ông. Các ông có sẵn sàng không? Tất nhiên, lãnh chúa kiểm duyệt là Twitter cũng đã gắn thẻ tweet của Ayyadurai với thông báo tuyên bố này về gian lận bầu cử vẫn còn đang tranh chấp. Kính thưa quý vị, bên cạnh đó, Sonia cũng xin gửi đến quý vị một bản tin vui khác liên quan đến những lá phiếu đại cử tri dành cho Tổng thống Donald Trump. Đó chính là việc mới đây thì những kháng cáo của Tổng thống Donald Trump bắt đầu khởi tác dụng, dự kiến là ngài cũng sẽ nhận được 311 lá phiếu đại cử tri. Trong khi truyền thông cánh tả vẫn tiếp tục loan báo các phiếu bầu của đại cử tri ở 6 tiểu bang đang đổ về cho ông Joe Biden, thì chiến dịch pháp lý của Tổng thống Donald Trump kiện lên tối cao pháp viện hàng loạt các cáo buộc gian lận vẫn đang diễn ra một cách mạnh mẽ. Phán quyết của Tòa Phúc thẩm tiểu bang Pennsylvania vừa qua ra lệnh hủy hàng loạt phiếu bầu nhận dạng cử tri đã cho thấy những kháng cáo của Tổng thống Donald Trump bắt đầu khởi tác dụng. Theo Real Clear Politics, cuộc thăm dò mới nhất trên trang website này vào sáng ngày 12 tháng 11 năm 2020 cho thấy rằng Tổng thống Donald Trump đã giành được 217 lá phiếu đại cử tri và Joe Biden với 279. Tương tự thì trang website này cũng tính đếm 32 phiếu đại cử tri không chắc chắn, cụ thể là Michigan 16, Nevada 6 và Wisconsin 10 cho Joe Biden. Nếu như 32 phiếu bầu đại cử tri không chắc chắn mà bị mất khi mà các vụ kiện tụng đang diễn ra, tổng cộng Joe Biden sẽ chỉ nhận được 227 phiếu bầu. Dựa trên thống kê mới nhất, Tổng thống Donald Trump cũng đã giành được 3 phiếu đại cử tri ở Alaska cùng với 15 phiếu đại cử tri ở Bắc Carolina. Tổng số phiếu đại cử tri của ngài sẽ là 232. Ngoài ra thì chiến dịch tranh cử của Tổng thống Donald Trump cũng đã yêu cầu kiểm phiếu lại ở Wisconsin 10 phiếu đại cử tri và Georgia 16 phiếu đại cử tri và cũng khởi xướng các hành động pháp lý ở Pennsylvania 20 phiếu đại cử tri, Michigan 16 phiếu đại cử tri và Arizona 11 phiếu đại cử tri. Do đó thêm Nevada 6 phiếu đại cử tri nữa thì Tổng thống Donald Trump sẽ thu về 79 phiếu không chắc chắn này. Kính thưa quý vị, song song bên cạnh một bản tin vui khác mà Sonia muốn gửi đến tất cả quý vị, đó chính là việc đã có hơn 60 cuộc diễn hành rất lớn đang diễn ra và Tổng thống Donald Trump nói thật ấm lòng. Cuộc diễn hành triệu người với chủ đề làm nước Mỹ vĩ đại trở lại được tổ chức một cách tự phát bởi những người ủng hộ Tổng thống Donald Trump với mục đích là phản đối gian lận bầu cử và ủng hộ Tổng thống Donald Trump. Cuộc diễn hành chấm dứt đánh cắp cuộc bầu cử Stop the Steal được tổ chức vào thứ Bảy ngày 14 tháng 11 theo giờ Hoa Kỳ, dự kiến tại hơn 60 khu vực trên khắp nước Mỹ. Các địa điểm diễn hành có liên quan trên khắp Hoa Kỳ được công bố trên trang website diễn hành Stop the Steal do những người ủng hộ Tổng thống Donald Trump quản lý. Họ không chỉ có các sự kiện lớn ở 6 tiểu bang chiến trường là Arizona, Pennsylvania, Georgia, Nevada, Michigan và Wisconsin, mà còn ở Washington DC, Bắc Carolina, Florida, California, Tennessee, Hawaii, Minnesota, Washington State, South Carolina, Massachusetts, Texas, New York và Illinois, và các khu vực khác sẽ triển khai tổ chức hơn 60 hoạt động bao phủ khắp Hoa Kỳ. Thư ký báo chí Tòa Bạch Ốc là Kayleigh McEnany vào hôm thứ Năm ngày 12 tháng 11 cũng cho biết cuộc biểu tình vào hôm thứ Bảy sẽ có quy mô rất lớn. Theo những gì mà tôi nghe được, đó sẽ là một cuộc diễn hành rất lớn. Vào thứ Sáu ngày 13 tháng 11, Tổng thống Donald Trump cũng đã tweet: "Tôi rất ấm lòng khi thấy tất cả sự ủng hộ to lớn, đặc biệt là các cuộc biểu tình tự phát đã diễn ra trên khắp đất nước, bao gồm các cuộc biểu tình lớn được tổ chức ngay tại Washington DC vào thứ Bảy. Tôi có thể sẽ đến đó và nói lời chào. Cuộc bầu cử đang bị thao túng bất hợp pháp, cả trên hệ thống Dominion và các phương tiện khác." Theo trang website diễn hành Stop the Steal, địa điểm gặp gỡ của những người ủng hộ Tổng thống Donald Trump ở Washington DC là vào lúc 12 giờ trưa thứ Bảy, theo giờ miền Đông Hoa Kỳ tại Freedom Plaza, Washington. Kể từ cuối tuần trước, thì những người ủng hộ Tổng thống Donald Trump trên khắp nước Mỹ cũng đã tận sức tham gia các cuộc biểu tình phản đối việc ông Joe Biden đánh cắp thông tin bầu cử để bảo đảm rằng kết quả của cuộc bầu cử được công bằng và chân thật. Kính thưa quý vị, trong lúc mà Tổng thống Donald Trump đang phải đối đầu với cái cuộc chiến pháp lý gian lận trong cái lá phiếu bầu cử lịch sử ở ngay tại Hoa Kỳ, thì Tổng thống Donald Trump cũng không quên là dòm ngó đến cái tên Trung Cộng. Mới đây thì Tổng thống Donald Trump lại tiếp tục sử dụng quyền Tổng thống để tấn công Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trong khi đang phải đối đầu với Đảng Dân Chủ để giải quyết các tranh chấp bầu cử, Tổng thống Mỹ là Donald Trump cũng vẫn không ngừng tấn công Đảng Cộng sản Trung Quốc. Vào hôm 12 tháng 11 vừa qua, Tổng thống Donald Trump đã ban hành lệnh hành pháp cấm các công ty và cá nhân Mỹ đầu tư vào các công ty liên quan đến quân đội Đảng Cộng sản Trung Quốc. Sắc lệnh có nội dung: nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, Đảng Cộng sản Trung Quốc đang ngày càng sử dụng nhiều nguồn lực của Mỹ để huy động tài nguyên nhằm mục tiêu phát triển và hiện đại hóa quân đội, tình báo và các tổ chức an ninh khác để tiếp tục khiến cho Trung Cộng, Đảng Cộng sản Trung Quốc trực tiếp đe dọa nước Mỹ và quân đội Mỹ ở nước ngoài.
bao gồm thông qua việc phát triển và triển khai vũ khí hủy diệt hàng loạt, vũ khí thông thường tiên tiến và các hoạt động mạng độc hại chống lại Mỹ và nhân dân Mỹ. Thông qua chiến lược quốc gia về hợp nhất quân sự dân sự, Đảng Cộng sản Trung Quốc đã mở rộng quy mô của công nghiệp quân sự bằng cách buộc các doanh nghiệp tư nhân Trung Cộng hỗ trợ cho các hoạt động quân sự và tình báo của họ. Lệnh hành pháp chỉ ra rằng các công ty này bán chứng khoán thông qua các giao dịch công khai trong và ngoài nước Mỹ, vận động các tổ chức đầu tư tài chính Mỹ, phát hành chứng khoán và thực hiện các hành động khác để gây quỹ. Qua thủ đoạn như vậy thì giúp cho Đảng Cộng sản Trung Quốc lợi dụng các nhà đầu tư Mỹ để tài trợ cho sự phát triển và hiện đại hóa quân đội của Trung Cộng. Đầu năm nay thì chính phủ Mỹ đã liệt kê 31 công ty của Trung Cộng là các công ty thuộc sở hữu hoặc là kiểm soát của quân đội Đảng Cộng sản Trung Quốc, bao gồm Huawei, Hikvision, China Telecom, China Mobile, Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Trung Cộng, Tập đoàn Xây dựng Đường sắt Trung Cộng, Tập đoàn Điện tử Panda. Lệnh hành pháp quy định rằng bắt đầu từ 9 giờ 30 sáng ngày 11 tháng 1 năm 2021 theo giờ miền Đông của nước Mỹ, chính phủ Mỹ cấm các công ty hoặc cá nhân bắt đầu mua hoặc đầu tư vào các quỹ thị trường mới nổi nằm trong loại hình doanh nghiệp công nghiệp quân sự Trung Cộng này. Trước 11 giờ 59 tối ngày 11 tháng 11 năm 2021, các nhà đầu tư sẽ phải rút mọi khoản đầu tư liên quan đến các chứng khoán Trung Cộng nêu trên.